Quý vị và các bạn đang đến với chương trình Việt Nam hội nhập của kênh VTC10 Net Việt. Thưa quý vị và các bạn, đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam đang có mặt tại thủ đô Paris của Cộng hòa Pháp để tham dự hội nghị thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, viết tắt là COP21. Cùng với nhiều quốc gia khác, Việt Nam đã công bố cam kết cắt giảm lượng khí thải nhà kính để bảo vệ sự ổn định của trái đất trong nhiều thập kỷ tới. Trong phóng sự sau đây, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những rủi ro nghiêm trọng do biến đổi khí hậu gây ra đối với Việt Nam và cam kết ứng phó của nước ta trong lĩnh vực này. Theo kịch bản phát thải trung bình, đến cuối thế kỷ 21, khí hậu Việt Nam có những thay đổi lớn. Về nhiệt độ, trung bình tăng từ 2 đến 3 độ C trên phần lớn diện tích cả nước, mà theo các chuyên gia, nhiệt độ tăng lên 1 độ C có thể làm giảm 10% năng suất lúa, giảm 5 đến 20% năng suất các loại cây họ đậu. Về lượng mưa hàng năm tăng trên hầu khắp lãnh thổ, mức tăng phổ biến từ 2 đến 7%, riêng Tây Nguyên và Nam Trung Bộ tăng ít hơn, dưới 3%. Mực nước biển dâng, trung bình toàn Việt Nam, nước biển dâng trong khoảng từ 57 đến 73 cm. Mực nước biển dâng cao nhất ở vùng từ Cà Mau đến Kiên Giang trong khoảng từ 62 đến 82 cm. Theo tính toán, nếu mực nước biển dâng 1 mét và không có giải pháp ứng phó, thì khoảng 6,3% diện tích Việt Nam có nguy cơ bị ngập, ảnh hưởng trực tiếp đến 16% dân số cả nước. Trong đó, đồng bằng sông Cửu Long bị ảnh hưởng nặng nề nhất với 39% diện tích có thể bị ngập và 55% dân số bị ảnh hưởng. Vietnam historically is affected by a lot of disasters. More or less 90% of those disasters are related to weather or climate. Climate change is making this worse. So Vietnam is already ranked one of the worst affected countries by climate. Now climate change is increasing sea levels, it is increasing storm surges, so therefore the Mekong Delta and the coastal region in the center of Vietnam strongly affected, and in fact also in the north and the Red River Delta. Dẫu còn nhiều khó khăn, nhưng là một quốc gia có trách nhiệm trong những vấn đề chung, Việt Nam tích cực tham gia cùng cộng đồng thế giới để sớm đạt được thỏa thuận toàn cầu về khí hậu năm 2015, cũng như bảo vệ hệ thống khí hậu trái đất, giữ mức tăng nhiệt độ trung bình của trái đất không vượt quá 2 độ C vào năm 2100. Báo cáo đóng góp dự kiến do quốc gia tự quyết định, viết tắt là INDC của Việt Nam xác định, đến năm 2030 sẽ giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính so với kịch bản phát triển thông thường. Đóng góp nêu trên có thể lên đến 25% nếu nhận được hỗ trợ quốc tế. Một số lĩnh vực chính bao gồm năng lượng, nông nghiệp và xử lý chất thải. Cùng với sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế, Việt Nam đã triển khai thực hiện hiệu quả chiến lược, chương trình mục tiêu quốc gia về ứng phó với biến đổi khí hậu, tích cực thực hiện các nghĩa vụ thành viên Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu, tham gia có trách nhiệm trong các diễn đàn quốc tế về biến đổi khí hậu. Chúng tôi cam kết giảm 8% lượng phát thải nhà kính vào năm 2030 và có thể giảm đến 25% nếu nhận được sự hỗ trợ hiệu quả từ cộng đồng quốc tế. Trong những năm qua, các tổ chức quốc tế đã tham gia cùng với Việt Nam xây dựng các chính sách liên quan tới ứng phó với biến đổi khí hậu. Chương trình hỗ trợ ứng phó với biến đổi khí hậu, viết tắt là SPRCC, được biết đến là một trong những thành quả nổi bật nhất trong việc hợp tác xây dựng chính sách ứng phó với biến đổi khí hậu giữa Việt Nam và các đối tác phát triển như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Cơ quan Phát triển Pháp và Ngân hàng Thế giới. Từ năm 2009 đến nay, chương trình này đã xây dựng được hơn 200 hành động chính sách và đã thu hút được nguồn hỗ trợ tài chính từ các đối tác phát triển lên đến hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Biến đổi khí hậu đối với Việt Nam không chỉ đe dọa cuộc sống của người dân trong nước mà còn ảnh hưởng tới an ninh lương thực của thế giới. Cộng đồng quốc tế sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam nhằm cắt giảm hơn nữa khí thải nhà kính và đảm bảo tăng trưởng xanh. Đây là thông điệp được tiến sĩ Pratiha Mehta, trưởng đại diện thường trú của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam chia sẻ cùng phóng viên VTC10 Net Việt. Mời quý vị và các bạn theo dõi ngay sau đây. Dr. Mehta, thank you so much for spending your time with us today. First of all, could you describe the impacts of climate change on the socio-economic development of Vietnam, particularly the Mekong River Delta? Vietnam is one of the 5 topmost countries in the world which is most vulnerable to climate change. It's very vulnerable to natural disasters, and particularly for Mekong Delta, which is the rice bowl
of Vietnam. It houses almost 1/4 of the population of the country resides in Mekong Delta. There are several poor and vulnerable people whose livelihood depend on agriculture, fishery, and the coastal resources in that region. As a big producer of rice, as a big exporter of rice and other agriculture products, risk to Vietnam can be a food risk to the whole world. So this is an extremely important issue for Vietnam generally, for the whole country, but more specifically for the Mekong Delta and the neighboring provinces. As far as I know, the United Nations system is one of the major partners of Vietnam in dealing with climate change. So could you share with us some information on the cooperation between the two sides? This climate change, environmental sustainability, green growth are on their topmost priorities for the UN system in Vietnam. A number of UN agencies like UNDP, UNIDO, FAO, UN Habitat are involved in supporting various ministries. For example, UNDP is working very closely with MPI, with MONRE on a number of climate change related initiatives, with MPI on green growth strategy, including supporting preparation of green growth action plans. FAO is supporting MAD in smart agriculture and producing with less water. UN Habitat is working very closely with Ministry of Construction and others on climate smart cities, green cities, and greening the urbanization process in Vietnam. And what do you think of the preparation and the commitment of Vietnam for the upcoming COP21 in Paris, especially its commitment to reduce greenhouse gas emission? Vietnam, first of all, it's highly commendable the hard work that has gone in coming up with the report, both the voluntary and the conditional targets. I know that the government has been working on it for nearly over 1 year for sure. And many people have been involved in the process, and I think this is really their hard work that Vietnam has produced their report and submitted the report. Now, temperature is increasing, so we need to cope with that, and so we hope that every 5 years in the meeting they would agree that every 5 years governments can revise their targets. And in that sense, the announcement should be seen as just a baseline and should only look upward as a forward-looking agenda. Once again, thank you so much for spending your time with us and providing us with valuable insights. Hiện tượng trái đất nóng lên và biến đổi khí hậu đang đặt ra những rủi ro nghiêm trọng đối với thế giới và đặc biệt là Việt Nam. Hy vọng rằng với quyết tâm trong nước và sự hỗ trợ hiệu quả của cộng đồng quốc tế, Việt Nam sẽ đạt được các mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính và phát triển nền kinh tế xanh, đóng góp vào nỗ lực chung của thế giới nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu. Chương trình Việt Nam Hội nhập ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.